of all congenital heart disease. Như vậy một cái bệnh lý mà thường gặp nhất nữa đó là cái thông liên thất, thì thông liên thất nó chiếm khoảng 60% tất cả những bệnh lý tim bẩm sinh thì nó có 60% nó có thông liên thất. And because they're generally easy to handle and treat and manage, we don't pay a lot of attention to them. But it's our bread and butter. There's an English expression for the way we can make a living. Chúng ta thấy là bởi vì cái thông liên thất này nó rất là dễ xử trí, nên chúng ta thường là ít có quan tâm đến nó, nhưng mà thực sự là nếu chúng ta xử trí nó, bởi vì chúng ta sẽ đạt được cái kết quả rất là tốt, mặc dù nó đơn giản, kết quả thì nó tốt. So we'll just review the normal anatomy of the ventricular septum for you. Chúng ta sẽ nhắc lại cái giải phẫu về cái vách liên thất bình thường. In fact, the terminology that has become available in ventricular septal defects means that one person who uses one nomenclature cannot talk to another person who uses a different nomenclature. Cái vấn đề là cái giống như người ta nói là ngôn ngữ là cái nguồn gốc của mọi sự hiểu lầm. Thì mỗi tác giả thì sử dụng một cái thuật ngữ riêng, cái hệ thống thuật ngữ riêng của mình, cho nên hai tác giả khác nhau đôi khi nói với nhau nó không hiểu, bởi vì ông nói A thì bà hiểu là B. The International Nomenclature Committee on Congenital Heart Disease is trying to standardize ventricular septal defects. So what I say may not be valid in terms of terminology 5 years from now. But the position of the ventricular septal defects will not change. Ủy ban Danh pháp quốc tế là cố gắng là làm sao đó chúng ta có thống nhất lại cái thuật ngữ dùng trong cái thông liên thất. Thì tất cả những thuật ngữ mà tôi dùng đây có thể nó sẽ khác hoàn toàn với lại 5 năm trước, mặc dù những cái tổn thương thông liên thất thì nó không thay đổi so với những 5 năm trước. So we got two hearts here where we're looking at the ventricular septum. Ở đây chúng ta có hai trái tim, chúng ta nhìn từ hai hướng khác nhau. This is the right side and this is the left side. Ở đây chúng ta nhìn từ bên phải qua, chúng ta cắt bỏ cái phần thất phải đi, và ở đây chúng ta nhìn từ bên trái qua, chúng ta cắt bỏ cái phần thất trái đi. So we see all the features that define the left and the right ventricles from the ventricular septum. Chúng ta sẽ thấy ở đây trên cái bề mặt này thôi, và trên bề mặt này thôi chúng ta sẽ thấy được tất cả những cái. Just let's run through this now. Here's the tricuspid leaflet. This is the anterior leaflet. Here is the mural leaflet here, and here is the septal. Đây là cái băng ba lá, chúng ta thấy là cái lá vách, lá trước và cái lá thành, lá sau đây. Here's this muscle bundle that we see running down the heart and on to the nhốt cơ chạy từ đây xuống dưới đây. And we call that by so many different terminologies. Ta có rất nhiều danh pháp khác nhau này. We call this the ridge above the ventricle. Đó là đơn giản chúng ta gọi đây là cái G trên thất, bởi vì đây là thất thì đây cái G đây chúng ta gọi đơn giản là G trên thất. But I know you have a respect for Latin because you use Latin letters in your language. So the Latin for this is the ridge above the ventricle is called the crista supraventricularis. Giáo sư nói là ông sẽ dùng tiếng Latin, bởi vì ông thấy từ qua giờ bên chúng ta hay dùng cái thuật ngữ Latin. Thì cái thuật ngữ Latin của nó gọi là crista supraventricularis ở đây, tức là cái màu trên van gọi là G trên thất, G trên thất ở đây. And Dr. Van Praag calls this the parietal band of the crista, and this the septal band of the crista. Chúng ta ông Van Praag thì ông sẽ gọi cái này là cái bờ nguyên bờ thành, ở đây là bờ cơ. Professor Anderson calls this the inner heart curvature, and he calls this the ventricular infundibular fold. Riêng cái giáo sư Anderson thì ông gọi là cái đường cong này, ông gọi là cái đường cong, cái nếp gấp của phễu thất phải. Okay. Anh chị sẽ loạn thôi. This is the characteristic muscle of Lancisi, or the capillary muscle of the cones. Và đây là cái cơ Mancini, nó sẽ là một cái chỗ để cái lá vách của van ba lá nó bám vào. So this part of the right ventricle is really part of the second heart field related to the conus fusion with the ventricle.
Chúng ta biết là đây là cả cái vùng này á, nó sẽ là cái trường tim thứ hai trong quá trình mà tim nó tạo lập á, thì từ trên nó sẽ chạy xuống dưới đây, nó nối với phần dưới này. Đây là cái phần của cái trường tim thứ hai. We'll see that, right? And we see the septal capillary muscles are all subtended from this muscle which runs onto the anterior wall of the right ventricle as the moderator band. Chúng ta thấy toàn bộ giống như là cái lá vách của van ba lá này, nó sẽ có trụ cơ nó bám vào cái phần vách và phần lá trước của cái vách liên thất, của thất phải, và ở trong đây là cái nó có một cái cấu trúc nữa gọi là cái giải điều hòa của thất phải. And because this muscle, this right, the septal band, runs on the margin of the ventricular septum, it's called the septum marginal bundle or septum marginal trabeculum. Cái bờ này nó chạy giống như là theo cái rìa của cái vách liên thất ở phía chỗ này, cho nên mình gọi là cái bờ rìa. Cái tên tiếng Anh nó rất nhiều cho nên anh chị sẽ rất là khó nhớ, nhưng mà chúng ta hiểu là cấu trúc nào ở rìa đây nó có nhiều. And in Latin, that's trabecular septum marginatus. Trong tiếng Latin thì nó gọi là cái bài cơ gọi là ở rìa, bởi vì nó cạnh ở phía trước của cái bên cạnh của cái vách liên thất. Chúng ta thấy you can see that this muscle here separates something which we call in Latin the infundibulum. Cái vùng này chúng ta thấy cái cơ này, anh chị để ý thấy cái cơ này, cái cơ này nó tách cái phần của động mạch phổi ra so với phía dưới. Cái cơ này ta gọi là cái phễu thất phải, cái nốt ở ngoài Bắc biết gọi là gì, nốt phễu gì với nhau mình từ cái một chữ. Okay. So that's called the infundibulum or the outlet. Chúng ta gọi là phễu hay là đường thoát của thất phải là như nhau, nó là một. And the septum marginal trabeculation and the inner heart curve, the whole called crista, separates the tricuspid valve from the pulmonary valve. They are not in continuity one with the other. Cái đặc trưng nó khác phía bên phải so với bên trái là lát nữa chúng ta thấy bên trái như thế nào, còn bên phải đây chính cái cấu trúc cơ này và cái nếp gấp ở trong tim như thế này, nó ngăn cách cái van ba lá ra khỏi cái van động mạch phổi, tức là hai cái van này nó không có liên tục với nhau, ở đây nó có một khoảng cách rất là xa. So here's the ventricular septum and its adjacent structures. Okay, we see the smooth upper border of the left ventricle, which is characteristic of the left ventricle. Và nếu chúng ta thấy bên này nó có khoảng cách núi đồi trùng trùng điệp điệp đấy, thì phía bên này nó lại rất là thẳng, tức là từ cái van hai lá đây nó lên cái van động mạch chủ nó rất là trơn láng. Now, as opposed to the coarse trabeculation of the apex of the right ventricle, the left ventricle has fine apical trabeculations, and you can see how these cross each other. So there's crisscrossing fine apical trabeculations within the left ventricle. Chúng ta nhìn trực quan chúng ta thấy đây là cái phần mặt trong của thất phải nó rất là dày, nó thô. Còn phía bên này là những cái cơ đó nó rất là nhỏ hơn, nó đang xen với nhau nhưng mà nó tạo lên một cái bề mặt tương đối là phẳng hơn. Now on the echo, we can recognize this muscle, we can recognize the separation, we can recognize the caudal attachments, making this a septophilic. Philos in Greek means a lover. So the septum loves the ventricle septum. The tricuspid valve loves the ventricular septum. Cái lá này chúng ta thấy trên siêu âm chúng ta sẽ phát hiện được những cấu trúc này, cái khoảng cách này, tất cả những cái dây chằng này nó dính vào nhau, nói chung là nó yêu. Cái lá vách liên thất này nó khác với bên này là chia tay, nhưng bên này thì yêu dính nhau. So here is the left ventricular canal. There's the horseshoe of the fossa ovalis. Here's the anterior mitral valve leaflet attached to papillary muscles, and the posterior mitral valve leaflet attached to the same papillary muscles. Chúng ta thấy đây là cái khố bầu dục ở đây là cái vách tiên nhĩ nha, đây là cái một van khớp nối giữa nhĩ và thất. Thì đây là cái lá sau, đây là lá trước. Và cái lá trước chúng ta thấy nó liên tục với lại cái van động mạch chỗ đây. Đây là xoang vành. Okay, and this papillary muscle is on the floor of the diaphragmatic surface. Cái trụ cơ nhú này nó nằm ở cái nền, cái sàn của cái thất mà nằm trên cái mặt phành. Chúng ta tưởng tượng cơ mặt thế này. Adjacent
to the ventricular septum, but not really part of it. Nó nằm gần với lại cái vách liên thất, nhưng mà nó không phải là, nó nằm bên nhưng mà nó không phải là thành phần của cái vách liên thất. Now another hallmark of the left ventricle is that this mitral valve leaflet here is in fibrous continuity with this cusp of the aorta. Một cái đặc trưng cực kỳ quan trọng của thất trái tức là chúng ta thấy đây cái lá trước của van hai lá nó đi liền với lại một cái lá của van động mạch chủ, và nó không có khoảng cách gì hết, chúng ta thấy nó không có sự ngăn trở gì chỗ này. We recognize this all the time, echocardiographic. Đây siêu âm chúng ta sẽ thấy luôn chúng ta thấy được cái đặc trưng này. Right. And these are the cusps of the aortic valve. Đây là những cái lá van. Right coronary cusp there. Đây là cái lá non-coronary cusp, and of course the left coronary cusp has been removed. Cái lá vành trái chúng ta bỏ đi, cắt ra. Đây là lá không vành. There's a little recess here called the anterior recess of the left ventricle. Ở đây chúng ta thấy có một cái chỗ lõm vào của cái vách liên thất ra chỗ này. And this is fibrous area here where the membranous septum is. Ở đây cái chỗ này chúng ta thấy đây là cái vùng gọi là vách liên thất phần màng đây. And this area between the right and the non-coronary cusps is called the anterior fibrous trigone, and is continuous with the membranous septum. Ở đây là cái tam giác xơ, nó nằm ở vị trí giữa cái lá vành phải và không vành ở đây. Nó liên tục với cái vách liên thất phần màng ở chỗ này, trong cái vùng rất là nhỏ như thế này. So that's an equivalent plane, and what we can see is that there are three components to the ventricle septum. There's an outlet component above, an inlet component below, and the rest of the heart is all muscle. Cái đường vào này ở dưới, từ đây vào đây. Okay. So let's have a look at this in mag view. I think you've seen it well enough that you don't need to look at it here. But if you look at it on your phone, cái hình này là cực kỳ đẹp đó chị. This is the way to stop and look at that. Now this is from my own laboratory, where I've taken a heart specimen and put it up on with a flashlight in the other ventricle. Tức là bây giờ mình đưa cái đèn pin mình chiếu lên phía sau mình chiếu ra trước đó, mình sẽ thấy. And this is a left ventricular view of the same heart. Cái tim á, cùng một cái tim thôi, chúng ta nhìn về bên trái, nhìn về bên phải khác nhau. The same heart, okay? So what you see here is the light shines through fibrous tissue but not through muscle. Cái này là cái vùng nếu mình đèn chiếu qua chúng ta thấy sáng, tức là nó hỏng, đây là chỉ là dây xơ chứ nó không phải là cơ. Okay? And then if I turn this round and put the flashlight in the right heart, I see the membranous septum here near the anterior fibrous trigone between the right coronary cusp and the non-coronary cusp. Và nếu chúng ta đưa cái đèn chiếu qua phía bên phải, chiếu qua ta nhìn từ bên trái thì chúng ta thấy tương ứng cái này là đang cái vùng phần màng, đây là cái tam giác xơ chỗ này là cái lá, đây cái lá vành phải là lá không vành. And if I draw the atrioventricular valve annulus with this dot here, there is an interventricular and an atrioventricular component to this. Đây là cấu trúc. I'm just moving it a bit because it's too low. Okay? Okay. Only one move, so now I've messed it up. I'll have to do that later. But this is where the line is coming from. So there's an atrial component of the membranous septum, and there's a ventricular component of the membranous septum. Đây là cái chỗ tiếp nối duy nhĩ này, thấp này. Đây là cái phần, đây là phần nhĩ của cái phần màng nhưng mà thuộc về nhĩ, đây là phần thấp. Tiếp nối rất là and I think you can see that. Now if we cut the heart as a 4-chamber cut, we see in the normal heart, chúng ta đây là tim bình thường, chúng ta cắt thêm bằng cắt một cuộc. with the eustachian valve, tĩnh mạch chủ dưới với cái van the coronary with the trapezian valve, xoang vành. the central fibrous body, which is easily đây là cái thể xơ trung tâm của cái tim đây. tricuspid and mitral valves. Van ba lá, vành hai lá.
the left atrium and the pulmonary veins. Đây cái hai tĩnh mạch phổi đổ vào cái nhĩ trái. The papillary muscles on the Cơ inferior, vú của thất trái but not attached to the septum. nó không dính vào cái. And here the papillary muscles attached to the septum. Chúng ta thấy đây là cái lá vành và lá nó dính vào cái bắp liên thất đây rất là rõ. And inferior papillary muscles. Đây là cái trụ cơ nó dính vào cái lá vành sau của vành ba lá. The septal leaflet hinge point. Đây cái Mitral chỗ hinge point. cái chỗ nó dính vào của cái ở đây chúng ta thấy cái lá trước này, chỗ bám lá trước, chỗ bám của lá vành nó có khoảng cách đây. The tricuspid is closer to the apex. Cái lá vành ba lá thường thì nó gần về phía mỏ hơn so với lại cái vòng vành của hai lá. This is caused by embryological development and shows that we are all, to some extent, minor Epstein malformations. Cái điều này nó chứng tỏ cho thấy là trong quá trình phát triển bào thai thì chúng thấy bao giờ cái vành động mạch vành ba lá nó thuộc về phía nó lệch về phía mỏ hơn. Có nghĩa là trong tất cả chúng ta đều có bị một cái bệnh Epstein mà mức độ rất nhẹ. Đây. What it does do though is it brings the left ventricular outflow tract in contact with the right atrium. Chúng ta thấy ở chỗ này, cái vùng này, cái chỗ vùng giữa đây này chúng ta thấy cái thất trái nó sẽ liên tục với lại cái nhĩ phải. Đây là cái vùng đây là. Here's the central fibrous body. If you slice the heart a little bit anterior, you will notice that here's the aortic root now in front and in fibrous continuity with the base of the right coronary cusp. Chúng ta thấy cái chỗ này là cái thị sơ trung tâm đây. Nếu chúng ta cắt tim nó ra phía trước một chút thì chúng ta thấy đây là cái động mạch chủ. Như vậy cái này nó liên tục với lại cái chỗ cái động mạch chủ. The mitral valve is now separated from the ventricular septum. Ở đây chúng ta thấy nó có vẻ cái vành hai lá nó nằm gần sát đây, nhưng mà thường kéo ra trước khi mà chuẩn bị ra cái đường thoát thất trái. Chúng ta thấy rõ ràng cái vành hai lá nó có khoảng cách ra đây. There is still the central fibrous body, but now above it, the membranous septum is seen. Đây là cái thể sơ trung tâm nhưng mà kéo ra phía trước nó vẫn là thể sơ, nhưng mà nó trở thành là cái phần màng của cái vách liên thất đây, như này, phần màng đây. The tricuspid fibrous tissue continues into the membranous. Và cái phần này của ba lá nó sẽ liên tục với cái thể sơ và cái phần màng của vách liên thất đó. So when you're doing an echo with an apical four chamber view, and you see this, you're at the posterior aspect. And as you scan towards the aortic outflow tract, the mitral valve loses its attachment and becomes attached to the aortic valve. And it's at that point that you see the membranous septum. Khi chúng ta quét từ sau ra trước trên mặt cái mỏ tim ra tới 4 buồng thì chúng ta thấy chỗ này, chúng ta chưa thấy đó là cái phần màng. Khi mà chúng ta quét ra phía trước một xíu, chúng ta thấy khi cái vành hai lá nó bắt đầu tách ra khỏi cái vách liên thất và chúng ta thấy cái đường thoát thất trái rồi. Đây cái vành cái động mạch chủ đây. Thì ngay cái vị trí đó, cái tiếp giáp đó là cái phần màng. Okay, so you can see that very beautifully, and you can see it all the time on echocardiography. Và đây cái hình siêu âm thì nếu chúng ta để ý chúng sẽ thấy bao giờ chúng ta cũng có thể thấy. In the subcostal coronal cut, you can see now the infundibular muscle underneath the pulmonary trunk, and you can see that the right ventricular outflow tract here is freestanding. In other words, it's outside the ventricular septum. Ở đây cái mặt cắt này rất là quan trọng, ở dưới ức mà hơi xéo một xíu để chúng ta sẽ thấy đây là cái vành động mạch phổi và đây là cái vùng phễu, thì chúng ta thấy rõ ràng là cái vùng thất phải này, đường thoát này nó gần quý vị có vẻ như nó cách ra khỏi cái vách liên thất luôn, nó rất là xa. It's this unique feature that makes the Ross operation possible. Đây là cái chúng ta cần phải biết, chúng ta biết cái phẫu thuật Ross là cái phẫu thuật chuyển cái động mạch phổi qua của van động mạch phổi của van động mạch chủ chuyển qua như lại, thì đây là một số dấu vết chúng ta để coi thử cái phẫu thuật đó có thực hiện được hay không đây. So when the surgeon does the Ross operation, okay, he doesn't cut the valve out. He cuts this freestanding septomarginal infundibula off, and he uses that muscle to suture the pulmonary valve into the aorta. Các anh chị hiểu là khi mà chúng ta chuyển cái gốc của van động mạch phổi qua van động mạch chủ đó, nếu như mà thường Ross là khi cái van động mạch chủ nó quá xấu
thì chúng ta sẽ sử dụng cái van động mạch phổi để thay cái van động mạch chủ. Thì phẫu thuật viên không phải là cắt cái vòng van không đâu, chúng ta cắt luôn cả một cái khối cơ như thế này để nó có đủ sức mạnh để đem cái khối cơ đó mà chúng ta có thể nối qua phía bên kia, nó mới có thể thành công được. Now, Donald Ross is the second most famous cardiac surgeon from South Africa. The first is Dr. Christian Barnard, who did the first heart transplant. And I am also from South Africa, so I'll just tell you that. Ở Nam Phi thì có 3 người nổi tiếng, mà người nổi tiếng thứ nhất mà các bạn biết rồi là giáo sư Silverman. Cái người thứ hai là cái ông bác sĩ phẫu thuật viên mà người đầu tiên ghép tim, sau đó tim nó sau đó chết, nhưng mà cái bác sĩ phẫu thuật viên nổi tiếng thứ hai đó là phẫu thuật viên Ross, là cái người mà thực hiện cái phẫu thuật Ross, nó chuyển cái gốc này để chuyển gốc động mạch phổi qua động mạch chủ để mà sửa van động mạch chủ. So there you go. Now, when we cut this in a close technique, you can see all these features again. Here's the mitral valve, here's the central fibrous body, here's the tricuspid. Thể sơ trung tâm, and lá this is the ba offset. lá. Đây cái chỗ khoảng cách này, van 2 lá, van 3 lá nó có khoảng cách đây. Here is the atrial septum fused Vách with tim the nhĩ ventricular. nó liên tiếp với lại cái thể sơ trung tâm của cái vách tim thất đây. And we're looking this in echocardiographic cut from the front backwards. Chúng ta cắt từ trước ra sau nếu mà đi siêu âm tim. If we were looking at it from the back forwards, this Nếu is chúng ta now nhìn the từ right sau ra trước, side. This is now the phải left trái. side. Okay. Here is the tricuspid valve. Đây là bên phải, trên đây là cái van ba lá. Here's the central fibrous body. Thể sơ trung tâm này. And there's the AV nodal artery. Đây là cái động mạch nuôi cái nút nút nhĩ thất. There's the central fibrous body, and here is the mitral valve. Đây là thể sơ trung tâm, So là cái there's van 2 again lá. offsetting in depth between where the tricuspid. Nếu chúng ta nhìn ngang qua đây thì ở đây nó có khoảng cách van 2 lá, van 3 lá thế này. AV nodal artery, tricuspid mitral valve. Okay. There you go. Now, the commonest VSDs, perimembranous VSDs. Cái thông liên thất mà thường gặp nhất là thông liên thất quanh màng. Almost, in my country, almost 50%. They may extend into the inlet septum, the outlet septum, or the trabecular. Từ cái vị trí của phần quanh màng đó nó có thể lan ra phía sau vào cái đường buồng nhận, van lại xuống bờ cơ, hoặc là nó lan lên trên ra cái đường thắt. They may exist with other septal defects and may have several different Nó có thể associations. đơn độc hoặc là có thể phối hợp với một số cái thông liên thất khác hoặc là những cái tổn thương tim khác. So here we're looking at an apical four-chamber view. Here's the fan that comes over the image here. And here we see all the structures that we can recognize. We can see left and right atrium. Nhịp trái nhịp phải. We can see the ventricular septal defect margins here. Đây chúng ta thấy là cái We thông liên can thất đây. also see at the inferior aspect here Cái bờ dưới này, bờ dưới của cái thông liên thất. two membranous septum called the fibrous flap. Okay? Here's the fibrous flap. Chúng ta thấy đây là Of the membranous septum. cái giải sơ thôi chứ không phải là cơ chỗ này. Here's the base of the aortic root. Đây là cái phần So gốc we know đây if của we're động doing an mạch chủ. echocardiogram and we see the aortic root, we've separated the mitral from the tricuspid valve. So the VSD is a little anterior. Chúng ta biết là nếu như mà khi mà cái chỗ này chúng ta thấy thì có nghĩa là cái mặt cắt chúng ta đã ra trước một xíu chứ không phải là ngay cái chỗ mà cái van 2 lá nó gần sát vào cái động mạch chủ. And there's the VSD you see between the T's here. This is called a T artifact, this bright echo. It's called a specular reflection and related to the alignment of the sound. Wherever the sound meets a blood muscle interface, it makes a bright echo. And Chúng ta thấy ở chỗ này chúng ta thấy cái điểm sáng đây này. Đây là cái xạ ảnh, dạng là xạ ảnh cái này. Bởi vì do cái tia nó chạy từ đây xuống và giữ cái tiếp diện giữa cái cơ với lại máu cho nên nó sẽ có tăng âm chỗ này. So
You see the shunt coming across at ventricular level here, just underneath the aortic Và root. từ đây cái thất trái nó sẽ có luồng máu đi qua thất phải, chúng ta nhìn sẽ thấy ở chỗ này. Because we know the membranous septum is continuous with this fibrous trichome between the right and the non-coronary cusp. Và chúng ta thấy cái phần màng đó nó sẽ liên tục với lại cái tam giác sơ của bên trái bên phải này. And this is one of several views that you have to use when you locate the ventricular septal defect by two-dimensional echocardiography. Đây là một trong những mặt cắt mà bắt buộc chúng ta phải khảo sát khi mà chúng ta biết để chúng ta xác định đó cái thông liên thất đó là thông liên thất ở vị trí nào. Here's another membranous defect in the four-chamber view. And you can see here the tricuspid valve in fibrous continuity with the aortic right coronary cusp, and the non-coronary cusp in fibrous continuity with the mitral valve. Chúng ta thấy đây là cái van ba lá này nó sẽ có liên tục của phần sơ với cái lá vành phải của động mạch chủ, còn cái lá không vành của động mạch chủ sẽ liên tục với lại Here's cái the lá rim of the muscular tissue here. lá vành là hai lá. So you see the VSD is obliquely related here, and you can't actually see it when you look at it from a front back slice. Chúng ta thấy ở đây là cái lỗ thông liên thất đây. So here you can see the mitral aortic fibrous continuity. Ở đây là cái liên tục đi sơ là hai lá động mạch chủ. Pulmonary septal tricuspid continuity, and here's the position of the ventricular Đây là septal liên tục defect. động mạch chủ của van ba lá chỗ này, đây là cái chỗ mà thông liên thất. And not only that, but you can see this caudal structure attached to the crest of the septum that is part of the septal leaflet of the tricuspid. Chúng ta thấy ở đây là có dây sơ nó dính vào đây, thì có nghĩa là đó là một phần của cái lá van ba lá nó dính vào cái vách liên thất. So remember that membranous VSDs are all intimately associated with the tricuspid valve. Chúng ta thấy rõ ràng là như vậy cái thông liên thất mà phần van màng nó bao giờ nó cũng ở chỗ ngay cái chỗ cái lá van, lá vách của van ba lá. Here I've used the long axis and the scan plane in the long axis Đây là to mặt cắt show là this nút dọc. echo here. And you can see in this part here a little fibrous remnant of the membranous septum. Ở đây chúng ta thấy là còn lại một phần nhỏ của cái vách liên thất phần màng đây. This is the left ventricle with the smooth upper border and fine apical. Diện trái, cái thất trái chúng ta thấy ở đây nó rất là trơn lá đây. And here is the aortic valve Đây là van động mạch chủ đây. with mitral aortic fibrous continuity. Đây là cái liên tục van hai lá động mạch chủ. And on the long axis echo, you could see that muscle of the left ventricular outflow tract and a jet of Chúng ta thấy đây the là vách ventricular liên thất, septal defect as cái well. luồng phục qua đây. And if you turn the probe at 90 degrees Nếu như xoay đầu dò 90 độ, and coming to the short axis, có cái mặt cắt cạnh nó đục ngắn, you see left and right atriums. nhị trái nhị phải. You see the left ventricular outflow tract Ở with cái the base đường of thoát the thất trái này. aortic valve coming into view. Mình sẽ thấy được cái van động mạch chủ You này, see the outlet muscle, cái đường thoát, cái vách the nóng này. tricuspid valve, and Van you ba can lá. see that the VSD Đây là is cái thông liên thất. intimately associated with the septal leaflet of the tricuspid valve. Cái vách cái chỗ thông liên thất này bao giờ nó cũng đi gần cái lá vách của van ba lá đây. So if you use the three planes, Chúng ta you sử dụng ba mặt fix cắt. exactly in space where the ventricular septal defect Với ba is. mặt cắt đó để chúng ta tạo ra cái hình ảnh không gian ba chiều để mà xác định cái vị trí của thông liên thất nó nằm chỗ nào ở trong tim. Here's another one showing subcostal imaging, Đây là cái mặt cắt ở dưới sườn. which is sometimes quite confusing. Đôi khi nó là làm mình rất là lẫn lộn. Here's the muscle between the outflow tract and the rib Cái có cơ giữa cái đường thoát thất trái và đây là thất phải. And here I've Đường used thoát thất the phải. different terms to show ventricular infundibular fold and septomarginal trabeculation with the structure that we previously called the crista. Đây Same là structure. cái G, cái màu trên thất, cái G trên thất. But because I've got friends all over the world, I want to make them all happy. Okay, if I use only one terminology, I'm going to make the half of the world Cái unhappy. lý do là bởi vì ông có rất nhiều bạn trên toàn thế giới mà mỗi người bạn nó sử dụng một cái thuật ngữ khác nhau, cho nên ông phải
lúc này thì ông sử dụng thuật ngữ này, lúc kia ông sử dụng thuật ngữ kia và bắt đầu. And you see the VSD is intimately associated with this central leaflet. Chúng ta thấy thông liên thất đây này, nó nằm sát với cái lá banh liên tục với cái banh ba lá này. It's so closely associated that there is no muscle between the ventricular septal defect and the tricuspid valve. Như vậy là bởi vì nó quá gần cho nên giữa cái lỗ thông liên thất đó với cái banh ba lá nó không có cái cơ. That's what a perimembranous VSD is all about. Now, if you slice this in such a way that you can see it, you get the picture of the superior vena cava running to the right atrial ventricle, the right ventricular outflow cái đường thoát phải, cái van động mạch phổi, the aortic root coming over van there, cái động mạch chủ lên đây, and underneath the aortic root, ở dưới cái góc động mạch chủ đây, looking almost like double out the right ventricle. chúng ta nhìn dưới đây, chúng ta tưởng giống như là đây cái thất phải đây, động mạch phổi, động mạch chủ đây, chúng ta nghĩ là nó thất phải đường thoát nhưng không phải, chúng ta lệch bên kiên sĩ. So there's the VSD. Đây là And thông you thất. see, the VSD is overriding the right ventricle because it's that closure of the ventricular septum in that region with membranous tissue that brings the left ventricle into contact with the aortic. Chúng ta nhớ là cái chỗ mà tôi giáo sư chỉ cái thất trái mà nó liên tục với lại cái van cái nhĩ phải đó thì đây là cái vùng đó, cái vùng mà tổn thương là ngay chỗ đó. And here's the color showing that ventricular septal defect jetting down towards the diaphragmatic surface of the right ventricle. Ở đây chúng ta thấy cái luồng thông liên thất này nó đâm xuống về mặt hoành của cái vách của thất phải này, rồi sau đó nó chạy lên. Okay, so the same picture, but this is confusing sometimes to echocardiographers because here it looks like the aorta is arising from the right ventricle. Mà cách này nếu chúng ta không quen thì có chừng là chúng ta chẳng có sai là thất phải hay As không long as phải. you understand that, okay, very important. Now we're looking from the left side again, and Chúng you ta can nhìn qua phía bên từ recognize bên trái qua. that this is the left ventricle because there's a smooth upper border, fine apical Thất trabeculation. trái đây. Okay, and mitral aortic Van fibers hai lá. continuity. And here is the anterior trigone here, and here is the Cái tam giác sau phía trước đây. Can I go on? Yeah. Thank you. And what you can see here is the tricuspid valve Van ba lá đây. is now bulging through from right to left into the left ventricular Chúng outflow. ta thấy cái van ba lá này nó bị lồi từ bên phải qua phía bên trái đây này. Because this patient has got an element of pulmonary hypertension, and the tricuspid valve is so closely associated with it that sometimes it opens into the left ventricular outflow. Cái lý do vì sao là bởi vì bệnh nhân này nó có tăng áp phổi rất là nặng rồi, cho nên trong một số cái thời gian nào đó trong chu kỳ tim thì cái áp lực bên thất phải nó cao, nó đẩy cái lá van này nó qua cái lỗ thông liên thất về phía bên trái. We've got subcostal and short axis peristernal Đây là mặt cắt dưới images sườn và các cạnh to đối khác. show this part of the tricuspid valve. Đây là cái phần của van ba lá này, anh chị thấy van ba lá này Here's đẩy the lên aortic valve, van and here's the chủ, tricuspid valve, and cái the lá vách của central van leaflet ba lá is prolapsing. nó bị đẩy vào phía bên trái này. Trong thì tâm thu nó bị đẩy vào phía bên trái chị. We know it's systemic because we see the ECG here. Chúng ta coi cái điện tim So chúng ta that's biết đó là systemic there, you see. đó. Này là Prolapsing vùng into the outflow tâm tract. thu. See it Thì prolapsing chúng ta there. thấy cái lá này nó bị đẩy vào phía bên trái. Diastole, it goes that way. That's diastole. Systole. Đây là cái vùng này là chỗ tâm thu, đây là tâm trương này, tâm trương thì nó ra, Systole. mà tới tâm thu chỗ này, nếu như tới đây thì nó sẽ thành công. And in the short axis, the same system is seen. Và trong cái mặt cắt qua mặt cắt chúng ta cũng thấy vậy. Và để điện tim mà tôi thấy cái lá mắt cái van ba lá này. You see how intimately the tricuspid valve is associated with the left Chúng ta thấy rõ ràng là cái van ba lá này nó rất là ở gần bên cạnh của cái lỗ thông liên thất. Here's a ventricular septal defect extending towards the outlet. So it's bordered by a somewhat hypoplastic crista supraventricularis. Okay?
Chúng ta thấy là đây là cái lỗ thông liên thất mà nó mở rộng từ cái phía nó lan lên phía thất phễu. We're looking at a subcostal coronal image. So I'll take the fan off. Đây là And now you see the tricuspid valve, ở dưới sườn. the VSD. Thông liên You thất. can see the pulmonary valve now. Thông And cái you lỗ see cái this van big, động mạch phổi. thick muscle here. Ở đây It's có a thin area of muscle because the defect is extending into that muscle. nếu chúng ta so sánh với trước đây là cái G đây á, cái màu đây nó rất là to, thì bây giờ cái màu này nó nhỏ là bởi vì cái lỗ thông liên thất mà nó bị ăn lấn qua chỗ này, nên nó thành ra nó nhỏ lại. And here you see this outlet VSD here. Doesn't look quite as dramatic as you see it here. Chúng ta nhìn đây thì có vẻ cái lỗ thông này nó không phải là quá lớn. And we have to know that the conducting tissue axis is coming from the triangular cochlea and running on the margin of the ventricular septum. Chúng ta thấy đây là cái đường dẫn truyền nó đi từ cái tam giác cốc phía sau đây nó chạy The phía bên surgeons dưới. know that that's where the conducting tissue is existing. We went out the other night with Medtronic, who come from Minnesota, where the first pacemakers were used in children with heart block after their surgery, because the first surgeon that did the ventricular septal defect repair lived in Minnesota. His name was C. Walton Lilley, famous, and he didn't know where the conducting tissue was, so he put his stitches through it, and all the patients came into heart block, and the engineer there took his child's metronome, the electric metronome, and turned it into a pacemaker, starting Medtronic company in Minnesota. Cái lịch sử rất là hay, đó là bởi vì hồi trước có một cái phẫu thuật viên rất là nổi tiếng và lúc đó chưa hiểu về cái đường dẫn truyền này, và tất cả những thông liên thất vào thì ông vá, và ông vá rất là chắc, nên là cái mũi kim nó đâm rất là sâu, và khi vá sâu như vậy nó làm tổn thương tất cả cái đường dẫn truyền mà nó bị block hết. Thì trong đó có một đứa trẻ, có một kỹ sư và nó bị block, cho nên ông kỹ sư ông làm tìm cách ông cứu con ông và ông tạo nên một cái máy tạo nhịp đầu tiên. Và chính đó là tiền thân cái khởi điểm của công ty Medtronic mà có tài trợ này. Okay, so good comes from bad sometimes. Đôi khi là cái điều tốt nó xuất hiện trong cái hoàn cảnh rất là bi đát như vậy. Here is the VSD that sometimes goes by the name Eisenmenger's VSD. Eisenmenger's VSD is not Eisenmenger syndrome. Cái lỗ thông liên thất này là cái thể mình gọi là cái lỗ thông liên thất thể Eisenmenger. Chúng ta cần phân biệt là thông liên thất Eisenmenger với cái hội chứng Eisenmenger do tăng áp phổi trong cái bệnh tim bẩm sinh mà có luồng sinh trái phải, hai cái này nó khác nhau. So what is an Eisenmenger VSD then? Vậy thì cái thông liên thất Eisenmenger là gì? Is one showing a subcostal coronal cut here. Chúng ta thấy nhìn vào We'll đây, take that off. We see this VSD in the perimembranous position cái thông liên thất quanh màng đây, underneath the right coronary cusp and dưới cái lỗ thông, tricuspid dưới valve. cái lá không vành của We see ban màng something phổi. that we see in tetralogy, and that's a big outlet septum somewhat deviated anteriorly, Đôi khi chúng ta thấy ở đây là cái vách nón này nó hơi bị lệch ra phía trước, but not associated with pulmonary stenosis, because if it was, we would call it tetralogy of Fallot. nhưng mà nó không có hẹp cái van động mạch chủ, nếu động mạch phổi, nếu mà van động mạch phổi mà nó nhỏ nữa thì ở đây chúng ta gọi là tứ chứng Fallot, nhưng mà cái van động mạch phổi này nó không có nhỏ. So here is such a defect, and you see the big infundibular septum, the OS here. Chúng ta thấy đây là cái vách nón rất là lớn này, mình hay gọi conus ở Việt Nam đây, cái này cái to đây. Here's the OS, and there's no pulmonary stenosis at all, Và không, ở đây chúng ta thấy không có hẹp động mạch phổi nhé. but a big ventricular septal Cái lỗ thông defect liên here. thất rất là lớn, Again, looking almost like double outlet. but nhìn no, thấy this giống như is là not đường thoát, right. hai đường thất phải, hai đường thoát. So that's the Eisenmenger's VSD. Đây là cái lỗ thông liên thất, chúng ta gọi cái tên nó gọi là thông liên thất Eisenmenger. All right. Now, one of the complications of perimembranous VSD, we've seen that the aortic right coronary and the non-coronary cusps are intimate associations of the VSD. Một trong những cái biến chứng của cái thông liên thất phần màng là gì? Bởi vì như những cái hình chỉ vừa qua chúng ta thấy là cái lá vách, cái lá vành phải và cái lá không vành của van động mạch chủ nó nằm rất gần với cái lỗ thông liên thất đó.
And because of that, if there's no support underneath the valve, when it closes, there's no muscle underneath it. So with each beat, it may be a little extended and weak, and then prolapse into the ventricular septal defect. Bởi vì phía dưới là cái lỗ thông liên thất mà các bạn hai cái lá van đó nó không có được chống đỡ vậy, cho nên khi mà trong cái mỗi lần đầu tiên nó đóng thì tự đóng là cái thì cái lỗ van hai cái lá van nó bị đẩy xuống một xíu, đẩy xuống không có gì chống đỡ đấy, thì về lâu về dài cái lá van nó có thể bị sa. That's a serious complication because when it prolapses, there is associated aortic insufficiency. And to close a VSD is quite simple, but to fix aortic insufficiency is a much more complicated life experience. Khi mà cái biến chứng nó xảy ra thì rất là nặng, bởi vì cái sửa van động mạch chủ cực kỳ khó khăn. Cái việc mà chúng ta đóng lỗ thông liên thất thì rất là dễ, nhưng mà sửa cái van động mạch chủ là vì sao? Cái van động mạch chủ khi nó sa xuống thì nó làm hở, và chúng ta sửa nó rất là khó. So I'm going to show this to you in a parasternal long axis view, and I've oriented the specimen in such a way. Here's the mitral valve in fibrous with the aortic non-coronary cusp. Cái lá không quạnh này. And here the anterior coronary cusp is prolapsing through the ventricular septal. Chúng ta thấy đây là cái lá bên phải này, phía trước này, nó bị sa vào cái lỗ thông liên thất này, chúng ta thấy. Not only is it prolapsed, but its cusp shape is distorted. Không phải là chỉ cái chuyện mà nó bị sa không thôi, nhưng mà khi mà nó sa thì nó cái hình thái nó bị biến dạng hoàn toàn. And when the surgeons go in and they operate from the other side of the heart, from the right ventricle, they say the VSD is this big because this cusp has already herniated into the ventricular septal defect. And if it herniates completely, it can even close the ventricular septal defect. And then you have somebody who presents with aortic insufficiency, because as the leaflet does not coact and go like this through the leaflet, it creates an inefficiency and you get the insufficiency. Đôi khi cái lá van này nó sa vào đây, và nếu mà phẫu thuật viên đi từ phía thất phải qua nhĩ phải qua đây, người thấy đôi khi nó gần như là cái lá van này nó che kín hoàn toàn luôn. Thì chúng ta biết khi cái lá van nó xa quá xa thì lẽ ra hai cái mép van này nó dính nhau, nhưng mà bây giờ nó bị sa xuống cho nên nó sẽ có một cái độ trình, và chính vì thông qua độ trình đó, cái kẽ hở đó mà độ thông nó gây nên hở van động mạch chủ. So there's also another force on the cusp because there's a VSD left to right shunt. So it's also pushing that valve leaflet into the right ventricle. Có một cái tức là vì cái chỗ này lỗ thông liên thất, cho nên cái dòng máu nó đi ngang qua đây và nó theo cái hiệu ứng nó cuốn cái lỗ cái van nó qua phía bên thất phải. The normal aortic valve looks like a baby's bottom. It's nice and round on both sides. Nếu như mà cái van động mạch chủ thì nó tròn đều như thế này, nhưng mà trong trường hợp này nó bị cuốn theo cái venturi đó, thì nó qua bên kia là coi như. So if this is normal, this should be round. Chúng ta thấy đây là nó bị gập góc này, lại ra But nó look tròn như thế này. insistently what happens to the leaflet. It's absolutely sharp like an arrow. Ở đây lại ra nó phải tròn, nhưng mà bây giờ đây nó nhọn. Okay, and when you move it, you can see the jet coming across the VSD, and you can also see a little aortic insufficiency. Ở đây chúng ta thấy đây là lỗ thông liên thất nha, nhưng mà ở đây nếu chúng ta nhìn kỹ vào phía dưới cái này xí này thì sẽ thấy có cái luồng hở nó đi từ trước ra sau. Okay, there's the baby's bottom, nice part of the baby's bottom. Diastole, here's the ECG. So now I'm in diastole. So we go diastole, let's go to the beginning. Now we start diastole. Now the valve leaflet moves out of the field and you can see the valve leaflet taking this acute bend here. It's sucked into the VSD. Cái góc nhọn cái này. And now diastole occurs, and again it looks like a baby's bottom here, but even this one has still. Ở đây chúng ta thấy là cái lá van nó quanh trở lại đây, nó giống như là cái mông tre đó, ở đây này, đó. Okay, now in systole we see the jet of the VSD. Chúng ta thấy là cái luồng phục qua van related to that anterior leaflet of the valve. Okay, and of course you can understand
how a jet also has a suction effect, because the forces of a jet will suck things into it, like blood, chúng ta nói là like valve tissue. Dĩ nhiên thôi, bởi vì cái luồng máu đi qua đây rất là mạnh, And nên nó the sẽ cuốn jet cái now lá. systole is over, and now diastole begins. Đây là cái thị tâm trương. And there is the aortic insufficiency over here. Chúng ta thấy hồi nãy chúng ta thấy là rõ hơn có một cái luồng thở. So you see the dynamics of this, and you can do this on your own machine, and it will not, you can go backwards and forwards on it. Here we're looking at the other side of this heart, now looking from the right ventricular. Chúng ta nhìn từ bên phải qua đi. And here we see the crista supraventricularis, Đây là cái gờ trên thấp đây. We call this not the parietal band of the central band of the crista. Here we call the central band, not septomarginal trabeculation. You see the tricuspid valve. Đây là cái Here you see the ventricular septal defect. chúng ta thấy đây là thông tin thấp đây. Here's the ventricular infundibulator fold of parietal band. Đây là cái nếp gấp trên thấp. This is an apical view, and here you see the aortic cusp that we saw, how distorted it is, and prolapsing through the Chúng ta thấy đây là một cái lá van động mạch chủ nó bị biến dạng và nó lồi vào phía nó xa vào cái lỗ thông tin thấp đây. And now we're going to look at the echo, Chúng which ta thấy shows cái the VSD and the distortion of the cusp, but much more subtly seen in this view than in the previous view. Chúng ta thấy rất là rõ đây. Cái lá van này nó bị sai xuống và bị gãy qua đây. I'm going to have to stop this over here and show it to you without color. You see that leaflet is already starting to go beyond the annulus of the valve here. Chúng ta thấy này, đây là cái mặt phẳng của hồng van ở đây. Để ra cái này nó ra ở đây, cuối cùng nó bị sai xuống. Okay? And then if we move out into, there's the VSD in the next systole. Yeah, there's the VSD between here and here. And then when that settles down, we look at the coaptation point of the valve, and we hope that we will see at the end aortic insufficiency, which I can't see on the still frame. Let me see if I can see it. Để mình coi, chú ý như sự coi thử có cái lỗ cái hở van động mạch chủ hay không. Đây này. So I can't see this, and what we noticed in a series of patients with VSDs is that the aortic insufficiency is always preceded by this cusp herniation, and it's only when it gets to be profound that you start to see aortic insufficiency. Chúng ta thấy là cái hở van động mạch chủ đôi khi chúng ta chưa thấy, nhưng mà nó chỉ xuất hiện sau khi là cái lá van nó bị sa rồi. Cho nên đôi khi chúng ta chưa thấy cái hở van động mạch chủ, nhưng mà chúng ta thấy được cái biến dạng như thế này, thì chúng ta có thể phải tiên đoán là có thể sau này nó sẽ hở van động mạch chủ. Now we know about the ventricular septal defects, and sometimes they start off big and they go small and they disappear. If you look at adult congenital heart disease, the one thing that they're not looking at is small VSDs or big VSDs, because by the time a person is an adult with a ventricular septal defect, they've either had it fixed, or they've got pulmonary vascular disease, or the defect has disappeared. So we know that the natural history of ventricular septal defects is that they disappear. Một cái đặc trưng của cái thông liên thất là, và đặc biệt ở trong cái phần màng ở đây, thì đôi khi chúng ta thấy là cái lỗ thông liên thất nó dần dần nó nhỏ và nó tự đóng luôn. Cho nên với cái tim mạch mà những người tim bẩm sinh, người lớn ấy, thì người ta coi thông liên thất thì coi thứ nhất là nó nói kích thước, và người ta coi thứ nhất là cái thông liên thất nó có đóng hay chưa. Thứ hai là người ta coi thử cái thông liên thất nó có gây nên cái hội chứng, cái tăng áp phổi nặng này hay không. Thì với người lớn người ta quan tâm vậy, nhưng mà cái giáo sư muốn nhắc mạnh ở đây là có thể cái thông liên thất nó thì tự đóng. My mentor, Dr. Rudolph, Abraham Rudolph, the famous Abraham Rudolph, said about ventricular septal defects. All ventricular septal defects tend to close. That doesn't mean they close, but they get smaller. Ông thầy của giáo sư Silverman, tức là Abraham Rudolph, thì tôi nói là tất cả những cái lỗ thông liên thất đều có khuynh hướng đóng lại.
Nó có khuynh hướng, không có nghĩa là 100% cái thông minh thất nó đều đóng, nhưng mà có thể nó nhỏ lại. And even if they don't get smaller and the patient gets bigger, the shunt becomes less significant. Ngay cả khi mà cái kích thước tuyệt đối nó không nhỏ lại, không nhỏ đi, nhưng mà khi mà cái cơ thể người ta lớn lên á, thì cái tỷ lệ về cái luồng sinh so với cơ thể nó sẽ không có nhiều giống như là một đứa trẻ nữa. This is both good and bad. Vì cái đó là có thể là So tối người xấu. if the shunt gets smaller, there's no pulmonary vascular resistance problems. Your only danger really is subacute infective endocarditis. Thì nếu như mà cái luồng sinh nó không có nhiều, mà bệnh nhân không nhiều nhưng mà không phải là do tăng áp phổi, thì cái nguy cơ duy nhất chỉ là cái viêm nội tâm mạch vững thôi. Okay, that's bad because if you have double outlet right ventricle and you close the aorta to the left end to the VSD can get small and you can get subaortic obstruction following a double outlet repair, which is one of the dangers of double outlet right ventricle surgery. Trong số trường hợp là ví dụ như cái đường thoát thất phải hay đường thoát, nếu người ta đóng cái lỗ thông, đôi khi nó có thể làm hẹp lại cái đường thoát thất trái trong số trường hợp. Alright, so the commonest way in which perimembranous VSDs close is by the formation of the tricuspid valve around the VSD. It's right there. If there's turbulence and jets on the valve gets thicker, the chordae get thicker, the areas become obstructed and eventually can close off completely. Cái cơ chế mà nó gây đóng cái lỗ thông thất phần quanh màng đó là nó phụ thuộc vào cái van ba lá. Bởi vì chúng ta biết cái van ba lá nằm sát ngay trên cái lỗ thông đó, mà khi có cái luồng phục đi qua đó, nó làm tổn thương cái lá van, rồi nó làm dày lên cái dây chằng lá van, cho nên lần những cấu trúc nó dày lên mà nó bịt cái lỗ thông thất lại. So this is a common form of closure of ventricular septal defects. Đó là cái cơ chế mà thường gặp nhất trong cái việc thông liên thất nó tự đóng. And we call that common thing tricuspid tissue tags. Chúng ta gọi đó là cái đu, gọi là cái mảnh của van ba lá. But Dr. Van Praag also said that there's endothelial proliferation caused by the turbulence, like a callus, from working hard with your hands, like a callus that develops on the inside that can close the ventricular septal defect. Nhưng mà cái giáo sư Van Praag thì nó nói là bởi vì chính cái luồng phục đó nó tác động lên cái tế bào nội mô, và chính cái tế bào nội mô nó sẽ dày lên, giống như là mình làm việc nhiều thì tay mình nó bị chai, nó sẽ dày lên. Thì cái đó nó cũng là một trong những cơ chế, và chính cái sự dày lên của cái nội mạc đó nó sẽ làm đóng lại cái thông liên thất này. So we know that ventricular septal defects can close by endothelial proliferation, as occurs in muscular VSDs. They can be closed because of muscular overgrowth. They can close by herniation of valve leaflet into the tissue, such as we've seen with the aorta, the pulmonary artery, the aorta and the tricuspid valve. And they can close by infective endocarditis. So if you have inflammation around a VSD and growth and thrombus, you can close the VSDs. And lastly, can you remember all those things? Yeah. You want to just talk now? I'll tell you the fifth way. Có một số cơ chế mà nó gây nên đóng. Cái thứ nhất là cái sự dày lên của cái đầu mạc, quá phát của đầu mạc. Ví dụ như trong thông liên thất phần cơ thì nó không có cái tế bào và không có cái mô van ba lá, nhưng mà nó dày lên, nó đóng lại được. Cái thứ hai nữa là do bản thân của cái lá van đó, ví dụ như van động mạch chủ hay là van ba lá nó chèn vào đó, nó tăng sinh vào nó một cái xa rồi một cái lên chèn vào, nó có thể gây tắc. Một cái thứ ba nữa là có thể do viêm nhiễm xung quanh chỗ đó, và nó lần nó bị huyết khối, rồi nó đưa những cái cấu trúc hữu hình đó, nó làm tắc luôn cái lỗ thông liên thất. So the fifth method that VSDs can get smaller is what we see with hypertrophy of the infundibulum in double chamber right ventricle, for example. That the muscle of the septomarginal trabeculation and piece around the right ventricular outflow can get so profound that it causes a constriction
that almost can diminish the shape to zero. Một cái cơ chế khác nữa là đôi khi cái cơ ở cái vùng phễu thất phải á, ví dụ như trong cái trường hợp mà thất phải hay đường thoát nó có cái lỗ thông á, ngay cái vụ cái cơ thất phải là bởi vì dần dần cái cơ thất phải nó có thể quá phát, mà trong một số trường hợp nó rất là quá phát, nó gây làm tắc luôn cái lỗ thông thất được. Now, if you want to know how old is that information I've just given you, it was written by Dr. Julian Hoffman and Dr. Abel Rudolph, my colleagues from San Francisco, who also come from South Africa, by the way, in the American Journal of Cardiology in 1964. Anh chị biết là cái thông tin đó có vẻ một số người đó, đối với mình là nó mới, nhưng mà thông tin đó thực sự ra là được hai bác sĩ có một đồng nghiệp cũng từ Nam Phi đến, cùng đồng nghiệp của ông. Cái bài báo nó công bố năm 1964. In 1964, I was still a medical student. So let me show you some of these mechanisms. Here is a baby who is going to operation to close the VSD. This is, I think, craziness that sometimes if a child has a problem, the parents insist on the surgeon operating. Đây là một cái ví dụ ông nói là rất là, nói chung là nó hơi phi lý một chút, bởi vì đôi khi mình thấy giống như là bác sĩ giải thích là nó có cái lỗ mội trong tim, là ba mẹ dứt khoát phải đóng, giống như Việt Nam mình ở đây là cũng một trường hợp như vậy. Here we are in the operating room. Đây là trong cái chụp trong the chest and the heart have been opened and the patient is on cardiopulmonary bypass. Và dĩ nhiên là bệnh nhân đã được chạy tuần hoàn bằng cơ thể rồi. Here's the superior cannula. Here's the catheter dưới. And here is the aortic perfusion catheter. Đây là cái canin mà để tưới máu vào trong cái động mạch chủ. The heart is bloodless. Cái tim thì sẽ không còn máu nữa, bởi vì nó chỉ tưới vào động mạch chủ ra ngoài. The tricuspid valve tags have been opened. Chỗ này chúng ta thấy cái van ba lá này mình sẽ mở ra rồi. And on the inside of this, you can see the endothelial proliferation around the VSD. Chúng ta thấy cái chỗ đây là cái lỗ thông thiên thất, và chúng ta thấy cái màu trắng trắng đây là do cái nội mạc của cái đó tăng sinh. How big is that hole? Thì cái lỗ thông bao lớn? This is 2 millimeters here. 2 mm. Okay, so this hole would not take the sucker in it. Okay, only in America is this kind of craziness done. Okay, if this child was in Vietnam, you'd send the child far away from the hospital. Okay. Theo ông nói thì chỉ ở Mỹ nó mới có cái khung biên như vậy, bởi vì nếu ở Việt Nam 2 mm á, thì rõ ràng là chắc bác sĩ đuổi đứa trẻ ra khỏi bệnh viện. So the surgeon just put a suture in this and close this whole thing with the suture and close the tricuspid tissue tag. Và rõ ràng bây giờ cuối cùng mình chỉ cần lấy bút chỉ bắt qua bắt lại rồi xong. So here is the same. This is not the same patient. This is a patient from my autopsy collection. It's an adult with a VSD, subaortic stenosis, and ischemic myocardial disease. So an adult. Đây là cái bệnh lý của người lớn, và đây là cái mẫu bệnh phẩm của ở người lớn. The patient dies from ischemic cardiomyopathy, from a coronary artery disease, but has, as I said, a benign event that is left on the chest wall, on the ventricular septum, that is exactly the same, because here is the tricuspid tissue tag. Đây là cái bệnh nhân này á, thì có cái thông thiên thất, nhưng mà bệnh nhân này là có hẹp động mạch phổi và tử vong là bởi vì cái nhồi máu cơ tim, chứ không phải là do cái bệnh lý này. Và đây cũng tương tự, chúng ta mở ra tim như thế này. Đây là van ba lá này. And here is this inner pouch of endocardial tissue. Đây chúng ta thấy đây giống như cái túi của cái nội mạc trong tim. And here is the inner pouch of endocardial tissue. Đây cũng tương tự như vậy, đây cái lỗ ra chỗ này. So almost perfect comparison between live and dead. Chúng ta thấy đây là bệnh nhân sống. And now we're going to see if it's that perfect with the echocardiogram. Đây chúng ta có. So we have an apical four-chamber picture here. It says A4CH. Left atrium, left ventricle, right atrium, right. Tim trái, tim phải. Tricuspid valve. Van ba lá. And tricuspid tissue tags. Cái mảng mô của van ba lá ở đây. And here you see exactly the same thing.
Chúng ta thấy there's the tricuspid tissue tags on the outside, and here are the tricuspid tissue tags on the inside. chúng ta thấy đây là cái dãy mô sơ của cái van ba lá đây. Chúng ta thấy đây. So I'll take the labels off, and now you can see that inner growth here and the outer growth there that's tending to close the defect. Chúng ta thấy ở đây là cái chỗ này, cái gờ đây là cái chỗ quá phát của nội mạc đây, còn cái này là cái chỗ van ba lá đây, thì nó có khuynh hướng nó sẽ làm đóng lại hoàn toàn cái lỗ thông liên thất. Okay, so there we go. There's the tissue tags with a little hole over here. Đây chúng ta thấy Here's có the lỗ nhỏ. endocardial side with a little lining closed on this side. Chúng ta thấy ở trong này là có cái lỗ đây và nó có quá phát của cái này. Okay. So we know that not all VSDs are bad news. Okay. So here is in 1982 I went to work in the Brompton Hospital in London with Professor Anderson, and I was examining hearts, and I found in a bucket marked calcific aortic stenosis this heart. Okay. Năm 1990, tức là cái thông liên thất không phải thông liên thất nào nó cũng xấu. Thế ví dụ như năm 1992 thì tôi làm việc ở bệnh viện Brompton rất là nổi tiếng ở London đó với giáo sư Anderson. Thì đây là làm việc ở đó và ông khảo sát một số cái mẫu bệnh phẩm ở đây và ông thấy. So in this heart here, again this is an apical four-chamber view. So we'll Đây là các bốn buồng đây. rid of the picture. And here you can see this calcific aortic stenosis. Chúng ta thấy là đây là cái van chủ nó bị vôi hóa. 80 years old when he dies from calcific aortic stenosis. Bệnh nhân này 80 tuổi và tử vong là vì cái van ba lá, cái van này chủ. Okay. Here's his big left coronary supplying his hypertrophied muscle. Đây là cái động mạch vành phải, cái đầu kia. He's got mitral aortic fibrous continuity. Đây là cái liên tục van hai lá động mạch chủ. Here's the right atrium and the right ventricle. Tim phải bên này. And here inside is a healed ventricular septal defect by aneurysmal formation of the tricuspid septal leaflet. Ta thấy có lỗ thông liên thất đây và nó che bởi cái van. There's no VSD. Okay. Và rõ ràng là nó che hoàn toàn luôn, không có thông liên thất gì nữa. I can prove this is tricuspid valve because here the tendinous cords still attached to the crest of the septum. Đây là cái van ba lá, là bởi vì ở đây chúng ta thấy có một số cái cuộc cái dây chằng cơ van ba lá đây. So this shows the closure of the VSD. And the interesting phenomenon that occur here is there's no endocardial proliferation noted in this heart. Okay. But this is the size of the original VSD. Okay, about 5 millimeters. Như vậy chúng ta thấy đây là cái lỗ thông nguyên thủy của nó là đây và hoàn toàn chỗ này nó không có hẹp hết, nhưng mà chính cái van ba lá này nè, cái đuôi hoặc là cái mô sơ thừa của van ba lá do cái huyết động nó tạo nên và nó che luôn cái van ba lá đó. The jets that occur are coming through the tendinous cords of the tricuspid valve like this. And as they get thicker and thicker, the jets get smaller and smaller. Chúng ta cứ tưởng tượng ở đây nó có rất nhiều cái dây chằng cơ ở đây, nó tạo nên một giống như cái răng lược ở đây, thì cái lỗ thông luồng máu nó đi qua cái kẽ hở giữa cái răng lược đó, và chính khi nó đi qua như vậy nó làm tổn thương, nó làm dày cái dây chằng cơ lên, dây chằng lá van lên, và cuối cùng nó bị tắc hoàn toàn luôn. This is a different patient with an aneurysm that is very common. So when you find already this so-called tricuspid tissue tags, most of the time, except in Down syndrome is different. Except in Down syndrome, it usually means that this VSD is on the way to closing or getting small enough to be insignificant. Ngoại trừ cái trường hợp cái bệnh nhân bị hội chứng Down, thì nếu như tất cả những bệnh nhân khác mà có lỗ thông như thế này, thì cái khuynh hướng của nó đều là có khuynh hướng nó tự đóng. And I submit what you're looking at here is still some proliferation on the endothelial surface. Khác với cái lỗ thông bên này thì chúng ta thấy ở trong này nó vẫn có cái quá phát của cái nội mạc. Is escaping through the tendinous cords. Ở đây thực sự ra thì cái luồng thông nó đi qua chỗ kẽ hở của các cái dây chằng lá van của ba lá, nó đi qua cái kẽ hở đó. Okay, I cut this heart again. I put it together with crazy glue. Crazy glue is very good at sticking tissue together. Just put gloves on, otherwise you will have the heart on your hands.
okay, stuck there. Okay, Tức so là khi mà always wear rubber gloves when you work with crazy glue. Dry the specimen off, put it together. We're doing this in parasternal short axis now, and here is the aneurysm seen in the short axis. You can see where the heart was cut a couple of times, see, and put back together. And there's the left ventricular outflow tract, and here is this aneurysm of the septal leaflet of the tricuspid valve. And here you can see the chordae tendineae overriding this VSD over here. cái tim này giáo sư đã cắt rất là nhiều lần rồi, sau đó sử dụng một loại keo đặc biệt và ông dán lại để mà theo hướng này thì chúng ta thấy có mặt cắt tương hướng này, chúng ta thấy đây là cái van ba lá, đây là cái đường thoát thắt trái, là cái cơ chị thấy một số đường cắt rõ ràng rồi. Bây giờ mình qua đây mình thấy trên cái siêu âm chúng ta thấy cái luồng thông nó đi qua là đi qua kẽ của các cái dây chằng cơ, dây chằng van ba lá. So here is the entrance into the VSD underneath the aortic valve. Đây chúng ta thấy cái lỗ thông. And here is the egress through the tricuspid and the aneurysmal part of the muscular septum. Và chúng ta thấy đây là cái cổ của nó đổ vào phía bên phải, chúng ta thấy tương ứng. Alright. Another problem, big problem in VSDs is the presence of subaortic membranes. Now, I believe that the cause of the membrane is really a hemodynamic phenomenon. Cái vấn đề cực kỳ quan trọng nữa là nếu như chúng ta có lỗ thông liên thất quanh màng đó thì cái việc xuất hiện của cái màu dưới van động mạch chủ nó chính là cái vấn đề quan trọng, bởi vì nó sẽ làm thay đổi hướng, nó gây nên cái thay đổi về huyết động. Các anh chị phía sau nào có ngủ thì cố gắng là mở mắt ra chí, vừa mở mắt vừa ngủ cũng được. We don't know what the cause of the membrane formation is, but at the site where the membrane is, the blood cells have the chance to either go out the aorta or cross the VSD. If they cross the VSD, just like when you see the motorcyclists on the main street, they slow down as they come around the corner, and they make all kinds of eddies. And that's the point where the membrane develops. Chúng ta biết là có lỗ thông liên thất á, khi mà nó xuất hiện ở đây thì cái luồng máu từ này nó chạy đây, nó có thể chạy qua đây và nó có thể chạy vòng qua đây. Và chúng ta tưởng tượng giống như là nếu cái xe đạp mà nó chạy thẳng qua đây thì cái tốc độ nó sẽ không có giảm lại, nhưng mà khi mà chúng ta muốn quanh á thì cái tốc độ nó sẽ giảm lại, nó thay đổi cái vận tốc. Cho nên chính cái sự thay đổi huyết động nó sẽ có thể là tạo nên cái màu dưới van động mạch chủ ở chỗ này. So whatever the cause is, that becomes a problem, because if you get subaortic stenosis, you really, even if you have a small VSD on your hands, you have to operate on the patient. Cho dù là cái nguyên nhân nó như thế nào đi nữa thì khi mà có xuất hiện cái màu dưới van động mạch chủ thì cho dù cái lỗ thông liên thất nó nhỏ đi nữa mình cũng phải mổ, mình cắt. So now we're going to look at this membranous septal development with the VSD. And there you see the shelf with the arrows, and just above it, the ventricular septal defect. And we know that these membranes over time grow, that their fibrous tissue invades through the basement membrane, and this becomes from a little shelf, can become profound and extend onto the aortic valve. Chúng ta biết là cái phát triển của nó ban đầu nó chỉ là giống như một cái nếp gấp nhỏ, nhưng mà càng ngày về sau á, thì nó càng phát triển dần về cái phía sau, nó bị tắt luôn cái đường thoát thắt trái. So there you see the membrane. Đây chúng ta thấy cái màu dưới van, đây đó cái màu dưới van đó. And there you see the AI that's developed following the membrane. Thấy đó là nó là làm thay đổi và làm ở cái van. So you've got two reasons to operate, and there you see the VSD, a very small perimembranous VSD underneath the aortic valve. Ở đây chúng ta thấy cái lỗ thông liên thất nó rất là nhỏ này. Okay. Another problem that we get with membranous VSDs or inlet VSDs is we get straggling of the tricuspid valve. Một cái vấn đề thứ hai, cái vấn đề thứ nhất chúng ta nói là cái màu dưới van động mạch chủ. Cái thứ hai nữa là cái do straddling, tức là cái van ba lá nó bị vòng qua bên kia, nó bám vào phía bên thất trái. Lại ra nó chỉ bám bên thất phải thôi, thì bây giờ nó bước qua bên kia nó bám vào thất trái.
Straddling tricuspid valves straddle through the posterior part of ventricular septal defects. Thường thì cái straddling của van ba lá thường nó sẽ gặp ở cái phần phía sau, tức là phần thông liên thất ở cái phần phía sau của cái vách liên thất. Straddling mitral valves straddle through anterior ventricular septal defects. Còn cái straddling, nếu như cái van hai lá mà có straddling thì thường nó gặp ở cái thông liên thất mà về phía trước. So here's an apical four-chamber view. This is Professor Anderson's specimen, and this is my echocardiogram. Đây là cái tìm cái mẫu bệnh phẩm của giáo sư from a little Anderson. boy in South Africa. Còn cái này là cái siêu âm của chính giáo sư khi mà còn ở bên Nam Phi. And the key feature of straddling valves is a malalignment between the atrial and the ventricular septum. Một trong những cái đặc trưng của khi mà chúng ta phát hiện được cái straddling á, thì thường là nó cái vách liên thất, cái vách liên thất nó bị lệch hàng. Apical full chamber imaging. Ở đây chúng ta thấy. And here you see the alignment of the atrial septum, and hey, here you see the alignment of the ventricular. Anh chị thấy đây là lệch hàng là như thế nào? Đây là cái vách liên nhị, cái hướng nó xuống như này. Còn cái thấp liên thất cái hướng này, tức là hai cái này nó không cùng trên một cái đường thẳng mà nó bị lệch. And here you see the septal leaflet of the tricuspid valve straddling across a big ventricular septal defect and inserting into a papillary muscle of the left atrium. Chúng ta thấy đây là cái van ba lá nha, nhưng mà có một phần của van ba lá nó có cái dây chằng cơ nó bám vào phía bên cái trục, cái cơ nhú phía bên thất trái, đây mình gọi là straddling. Now you all know that the AV node is part of a ring of tissue that develops in the right atrioventricular junction. Bởi vì chúng ta biết là cái trong của quá trình bào thai thì có một cái phần của van ba lá này nó phát triển từ cái phía khớp nối nhị thất ở phía bên này, bên trái. And in the normal heart, the posterior part of that AV node develops into the AV node and the his bundle. Sorry. In the normal heart, the posterior part of that ring of tissue develops into the AV node and the his bundle. Cái một phần, tức là trong cái tim bình thường thì cái phần phía sau này nó sẽ có cái nguồn gốc từ cái chỗ cái nút nhị thất ở phía sau. In straddling, this cannot occur, as it doesn't occur in single ventricles and in corrective transposition. The anterior bundle predominates, and it runs forward. Okay, so the conducting tissue is exposed to a risk at surgical correction from a position unlike that in the normal ventricular septal defect. Trong cái trường hợp mà nếu như có straddling của van ba lá như thế này á, thì cái đường dẫn truyền của nó sẽ hoàn toàn khác so với cái đường dẫn truyền của nhị thất này, nó sẽ hoàn toàn khác so với lại cái đường dẫn truyền ở trong cái tim bình thường, cho nên nó sẽ có nguy cơ rất là lớn. So if you remember that and you remind the surgeon, you will do your patients a benefit as well. Nếu như mình nhớ được cái điều này á, thì khi mình báo phẫu thuật viên cái đường dẫn truyền của này nó sẽ khác, nếu mà mình làm không cẩn thận thì nó sẽ. So I think this is a very good picture, but I think the echocardiogram is better. Cái hình này rất là đẹp, nhưng mà hình siêu âm này chắc có lẽ là đẹp hơn. Here's the central fibrous body. Here's the left component of the AV valve, the mitral valve. Đây là cái vành hạ There's a lá, big LSVC coronary. cái xoang vành dạng lớn này, Here's the pulmonary veins. tĩnh mạch phổi, Here's the tricuspid valve. vành ba lá. And here's the caudal attachment going into the left ventricle. Chúng ta thấy đây là vách liên thất nha, cái vách liên thất ở đây, nhưng mà một cái phần van nó phải dính vào vị này. Bởi vì cái hình này là hình của giáo sư cho nên nó âm đẹp hơn. Văn mình đợi người. For some strange reason, this thing is not moving. I don't understand why, because it used to move. Cái hình này thì hình động, nhưng mà vì sao khi khen nó sao nó đứng luôn. It's not working. Anyway, so that's the first one. I'll have to correct it. I don't know why it's not moving.
I'll put it together in the next thing I'll show you. So, muscular ventricular septal. Bây giờ chúng ta mới đi xong một cái vị trí thứ nhất là thông liên thất phần bên màng. Bây giờ chúng ta qua thông liên thất phần cơ. Okay, so in muscular VSD, here's the membranous defect and the conducting tissue over here is the problem. But in muscular VSDs, the conducting tissue is usually safe from the sutures. Chúng ta thấy ở đây là cái lỗ thông liên thất phần màng đây. Thì cái đường dẫn truyền ở đây nó rất là dễ bị tổn thương, nhưng mà thông liên thất phần cơ dưới này thì nó xa cái đường dẫn truyền, cho nên nó an toàn hơn. Okay, so now we look at simple muscular VSDs, large muscular ventricular septal defects in mid-septum. Mình nói một cái thông liên thất phần cơ đơn giản nhất là nó nằm ở phần giữa của cái bắp liên thất. And here you can see they are called muscular because they are surrounded all over by muscular tissue. Chúng ta gọi đó là thông liên thất phần cơ là bởi vì cái rìa xung quanh của cái lỗ thông liên thất này toàn là cơ, tức là nằm ở cái vị trí mà toàn là cơ. VSDs of baby canal type, membranous VSDs, and supracrystal VSDs are not surrounded entirely by muscle, but they have fibrous tissue and valve as part of their borders. Cái thông liên thất mà ví dụ như trong cái kênh dĩ thất cho phần màng hoặc là cái phần phễu ấy, thì không phải là xung quanh nó là toàn là cơ, mà đôi khi có phần sơ hoặc là phần van. Còn ở đây thì toàn bộ nó chỉ là cơ, chỉ xung quanh nó là cơ. Okay. So here's a muscular ventricular septal defect, and the important thing to emphasize about VSDs that you see lots of them. Not one of those VSDs that I've shown you has been around either. They are all oval or different shapes. Một cái đặc trưng chúng ta cần phải nhớ là thường chúng ta cứ thông liên thất chúng ta nghĩ nó có hình tròn, nhưng mà thông liên thất thì nó không có hình tròn, nó là cái hình vuông vắn. And that's one of the reasons why when you look at a VSD in only one plane and you say it's small and the patient looks like they're having trouble, it's because it's long in another dimension and you haven't measured. Đôi khi chúng ta quét một cái, chúng ta cắt ngang cái mặt trục ngắn này, chúng ta nói lỗ thông liên thất này nhỏ, nhưng mà thực tế là bệnh nhân lại có lại triệu chứng, bởi vì thực tế ra là cái luồng sinh của nó là nó phụ thuộc vào cả hai kích thước, chứ không phải là một kích thước. So muscular ventricular septal defects. Đây là cái thông liên thất phần cơ. Here's a small muscular VSD. Cái thông liên thất nhỏ. Take my echocardiography. And here you can see both with color and black and white the little left to right shunt occurring from this. Ở đây chúng ta thấy cả hai đi cả riêng màu, chúng ta thấy lỗ thông này nó nhỏ. And in a baby like this, the chances of this defect closing are extremely high. Với những cái lỗ thông liên thất nhỏ như thế này thì cái khả năng mà tự đóng thì nó rất là cao. In fact, this, as we look at this specimen, might have had another defect in this region, which is now closed off. Chúng ta thấy ở đây thực sự nó có hai lỗ thông này và lỗ thông này. Còn cái lỗ thông này chúng thấy nó nhỏ hơn và nó bị tự đóng nè. Okay. Here's a defect that looks like it's perimembranous. Look, it's underneath the septal leaflet of the tricuspid valve. I have got a parasternal upper and lower view to show this VSD. Chúng ta thấy ở đây nhìn vào vị trí này chúng ta tưởng giống như là cái quanh màng, nhưng mà thực sự phải nó có phần cơ đây. On the pathology, you can clearly see that there's muscular tissue all over here, all the way around this VSD. Mặc dù đó ở đây chúng ta thấy cái van, nhưng mà thực sự nếu chúng ta nhìn phía sau này nè, nó không phải sát đây mà nó có một cái phần cơ đây nè. Đó. This makes this defect a muscular inlet. Và xung quanh đây toàn là cơ, cho nên nó là thông liên thất phần cơ, mặc dù nó nằm gần cái van balat. The key feature of this in the echo is the fact that there is muscular tissue seen from the central fibrous body forward that is present here. Here is this tissue that I'm talking about here. Chúng ta thấy ở đây van balat đang cái chỗ cơ này. Chúng ta so sánh như này nó có một chút cơ này. Bởi vì mình nhìn cái mặt cắt này mình không thấy, nhưng mà qua đây mình sẽ thấy cơ. Đó. Ở đây chúng ta thấy cơ. So you can see if I stop this here and I look at the black and white image, you can see
tricuspid valve here. Tôi thấy van ba lá này, nó cắt ra này. The central fibrous body here. Đây là cái dãy xơ trung tâm. And muscle here. Đây, câu đây là một So cơ. this is not a perimembranous VSD. Như vậy là nó không phải là thông liên thất quanh màng mà nó là thông liên thất cơ, bởi vì xung quanh nó là cơ. And you can see that this VSD is extending underneath the tricuspid valve. Here's those papillary muscles on the septum. So it's in that same region, but there is clearly muscle all the way around the rim of this knee. Mình cắt một cái này mình thấy là nó gần van ba lá nhưng mà nó lại là phần cơ. Here's another critical muscular ventricular septal defect. The defect is posterior, and you can see that there's a pair of artery forceps being pushed down from the aortic valve to the apex of the left ventricle to show that that actually is a defect, and it looks like a teardrop-shaped defect, almost diamond-shaped. Chúng ta thấy đây cái lỗ thông liên thất này nó nằm khá là sâu. Chúng ta thấy đây là trên này từ cái động mạch chủ người ta đưa một cái que xuống đây để mình thấy là đây là lỗ thông liên thất và đưa sang. Chúng ta nhìn cái hình dáng nó giống như là cái hình giọt nước mắt này. Now this defect is very hard for the surgeon to see. So if there are multiple defects, this is the easy one to miss. You can see that this defect is on the floor of the left ventricle. Here's the diaphragm here. So the VSD is at the back. So when the surgeon looks at the tricuspid valve and he's looking up to fix the membranous VSD, he can't see that defect down there. Bởi vì cái lỗ thông này giống như anh chị thấy này nó nằm ở cái sàn luôn, cho nên đây là một trong những cái mà khi mà phẫu thuật viên họ nhìn qua một cái van ba lá thế này thì rất là khó phát hiện He cái lỗ can thông get này. to see the defect, but he has to know where to look to see it, because he won't see it. Tuy nhiên khi mà mình làm thì mình phải nói là phải có lỗ thông đó, có vị trí nào thì lúc đó phẫu thuật viên vô phải đi tìm đúng hướng thì mới ra được cái lỗ thông liên thất. So here you can see actually the coronary artery. I'll take this off. You'll see the coronary artery. This is the right ventricular anterior wall. Là thất phải. And this is the diaphragmatic surface of the left ventricle. Đây là So cái you mặt know phẳng. it's down inferior. Mặt phẳng, cho nên cái lỗ thông này nó rất là khá là sâu, nằm phía sau. Okay. Here's the coronary artery. Cái động mạch vành. Posterior descending coronary artery. So we know we're on the back of the heart. Tức là động mạch vành đây, động mạch vành sau, Right underneath the back of the septal leaflet and the mural leaflet of the tricuspid valve. nó nằm khá là phía sau cho nên đôi khi mình rất là khó phát hiện. Here's another example of an of a diaphragmatic surface muscular VSD. Chúng ta thấy cái lỗ thông liên thất nó nằm ở phía See, all sau. the muscle makes it very hard to see this defect. Bởi vì nó có cơ, nó phi đại cho nên mình rất là khó mà thấy được cái lỗ thông liên thất nó nằm. And here it is here. It's not a very easy defect to see, but there you see the left to right shunt through this defect coming from the apex of the ventricle and traveling towards this little part of the right ventricle over here. Chúng ta thấy nếu như mà không có màu thì chúng ta rất khó biết được lỗ thông liên thất, nhưng mà chúng ta bỏ màu vào chúng ta đây là thất trái và cái màu đỏ hướng về cái đầu giò cho nên nó chạy từ trái qua phải đây. Okay. Here is an anterior muscular VSD. Đây là đó là chúng ta thấy cái thông liên thất ở phần cơ và phần sau, còn đây là thông liên thất phần cơ ở trước. Here's the septal band of the crista or the moderator band. Okay. Here's the muscle of Lancisi, so this is the Y of the septal band. Đây là And this VSD is in the anterior aspect of the ventricular septum. Đây là lỗ thông liên Just thất. underneath the pulmonary valve. Cái lỗ thông liên thất là nằm trên cái gờ liên thất, nhưng mà ở đây giáo sư nói là đây là lỗ thông liên thất phần cơ. So the pulmonary valve is above this area. Cái van này nó ở phần trên và qua cái chỗ này chúng ta thấy. And the VSD is actually traveling in a really peculiar course. Như vậy lỗ thông liên thất nó chạy vào vòng đây. And there you see it with the color. It's hard to see it without the color, but I think you can notice it traveling in the ventricular muscle here. Ở đây chúng ta thấy này, đó lỗ thông liên thất là giống như đã tạo một đường hầm, mình hay gọi là tạo đường hầm. And you see the egress into the ventricle is restricted as well. And this is a defect with a very high incidence of spontaneous closure. Chúng ta thấy là cái cổ của nó này ra chỗ này nó rất là nhỏ đấy. Mặc dù trong này nó to nhưng mà nó nhỏ. Như vậy là đây là cái thông liên thất mà nó có cái khả năng tự đóng rất là cao. I put the red dots in to show you the course.
Ở đây mình thấy cái điểm đỏ giáo sư đưa vào thì chúng ta thấy là cái đường đi của nó. This is an apical muscular ventricular septal defect. Thông liên thất phần mỏm, cơ và phần mỏm. There's not much flow across it because the pressure between the two ventricles is large. These defects do not take a device because there's no place to grab the device on the apical. Chúng ta thấy ở đây á, cái lỗ thông liên thất nó sát mỏng quá cho nên ở này nó không còn có cái gì hết, cho đó nó sẽ không có chỗ để mà dụng cụ nó bám, nó giữ được. Here is a very difficult VSD to close. This is anterior muscular VSD. On the specimen, you can see the tricuspid valve with the muscle implantizi, the septomarginal trabeculation, the pulmonary valve, and the ventricular infundibular fold with parietal band of the crista, the anterior, septal, and mural leaflets of the tricuspid valve, the coarse trabeculations of the septum, and 1, 2, 3, 4, 5 ventricular. Chúng ta thấy đây là cái van ba lá bách lá trước, và đây là cái van động mạch phổi ở phía xa bên này, và chúng ta thấy ở đây cái bờ này nó rất là thô, và chúng ta thấy 1, 2, 3, 4 thông liên thất, 2, 3, 4, 5 VSDs. Như vậy ở đây là có 5 lỗ thông. They can cause a lot of problem, and they occur quite frequently in tetrapairs and double outlet right ventricles. Here is an example of multiple muscular VSDs with a really defectively formed ventricular septum. Cái này chúng ta thấy là nó quá nhiều lỗ luôn, cái tích mấy lỗ. I put the line in the left ventricle, and you see all of the defects that are seen, that are illuminated. Chúng ta thấy là giáo sư đặt cái phía bên kia, cái đèn pin bên kia, chúng ta bấm lên, chúng ta thấy những cái chỗ nào mà nó có ánh sáng qua thì đó là lỗ thông. The muscle is so thin here that I think you can see even that the septum is illuminating parts of the muscle. Bởi vì nó có nhiều lỗ thông quá cho nên cái vách chỗ này á, nó thành ra nó bị mỏng luôn. Cho nên đôi khi cái chỗ mà không có lỗ thông liên thất mà mình vẫn thấy cái lờ mờ ánh sáng nó qua. And there are multiple VSDs here with different views. There's big VSDs down here, there's smaller VSDs up here, another VSD up here, and an atrial left to right shunt just to add to the trouble of the patient. And here is a muscular VSD, multiple muscular VSDs in association with the membranous VSD. Ở đây chúng ta thấy cái lỗ thông liên thất, rất là nhiều thông liên thất phần cơ cộng với là thông liên thất phần màng. Showing only the muscular VSDs. Ở đây thì chúng ta thấy thông liên thất phần cơ thôi. Taken in the apical four chamber with scanning backwards, up and down, you see the membranous and the muscular VSDs. Nếu mình đặt cái đầu giờ lên mặt cái 4 buồng mỏng này chúng ta quét. The left anterior descending coronary artery subtends the position of the ventricular septum. So you see the arrows indicate the VSDs, Chúng ta thấy mũi tên là and lỗ thông also liên that is underneath the aortic valve a large membranous VSD. ngay dưới cái lỗ thông, dưới là một chỗ để có cái lỗ thông liên thất. Membranous VSD, Thông and thất these quanh are màng, muscular thông VSD. liên thất phần cơ. So a dynamic look at all of these VSDs. Đây lỗ thông liên thất phần màng. This is just an example of contrast echocardiography showing if you had a doubt about there being a Nếu như ventricular mình nghi ngờ thì septal lúc đó mình có thể bơm. that there is right to left shunting in diastole across this ventricular septum. Trong cái hệ tâm trương chúng ta thấy nó có một số cái bộ khí nó đi qua, chúng ta thấy nhiều chỗ, chúng ta phát hiện đó là lỗ thông liên thất. And here's the color flow and shows a very good Đây là lỗ thông liên thất đây. exhibition of a ventricular septal defect, in that you see the active velocity acceleration on the left side of the septum. Chúng ta thấy đây cái tăng tốc phía bên trái qua đây thì xong xuôi rồi nó đổ ở phía này. I'll fix it. Ở đây chúng ta thấy đây này. Okay, Luồng so sinh now nó you qua đây nó see tăng tốc.
cô này trước. Pisa, when you see the color, you see the acceleration of blood flow as it comes into the ventricle. That's a very good sign of looking for an actual defect. Because sometimes there's trapping of blood within the pentative muscles, the trabecular muscle of the right ventricle, and you can't work out whether you're dealing just with blood squeezing muscle out of little holes or a VSD. But when you see on the other side of the septum acceleration of flow, thì cái dấu hiệu mà tăng tốc từ bên trái qua nó rất là quan trọng, bởi vì đôi khi á, bên phải á, mình không biết là cái dòng máu này là do bình thường hay là không, bởi vì đôi khi cái cơ nó co quắp thì nó làm phục máu, nó tạo thành hình này. Nhưng mà chúng ta thấy có cái tăng tốc phía bên trái thì chúng ta biết là có thực sự nó có cái luồng sinh từ bên trái qua. right? And here is a successful unplugs, a closure of septum Đây là mình đóng bằng dụng cụ mình đóng thông liên thất. And there were two VSDs here. Ở đây có hai lỗ thông. The one is distorted, but after a week it looked quite normal. And when I got the echocardiogram, here are these two muscular ventricular septal Ở đây chúng ta có hai dụng cụ một, lying within the hai. ventricular Cái đây là septum. sát mổ đây, cái này là sát hai mình ra qua cái này, còn cái này là cái này. Now this is a tragedy, but it's a common lesion found in adults. This is an example of the kind of muscular VSD that occurs after myocardial infarction. Đây là coi như là một cái thảm họa, nó có thể gặp ở người lớn là đôi khi bệnh nhân bị nhồi máu cơ tim cấp và nó gây thủng vách liên thất sau khi mà nó bị hoại tử cái vách liên thất nó quá rộng. Alright. It occurs in the muscular septum. This particular example occurred as a traumatic VSD following a motor car accident. When the child was pushed forward at 70 miles an hour as the car stopped suddenly onto the back seat, broke both of his femurs and ruptured his ventricular septum. Okay? And here you see at surgery this multiple complex hole with the left ventricular aspect here, the right ventricle open, and a right ventricular aspect here. The muscular aspect on the left side was closed with pleated sutures, and then a piece of pericardium was placed over the defect to close the right side. Đây là cái vỡ cái thông liên thất mà do bị chấn thương. Thì đây là cái hình ảnh của một cái đứa trẻ mà nó đang chạy trên xe và sau khi đó nó bị dừng là cái tai nạn và cái tốc độ rất là cao cho nên nó dừng. Sau đó đứa trẻ nó bị tổn đa chấn thương, gãy đùi nhiều nhưng mà nó về tim. Chúng ta thấy đây nó bị vỡ rất là nhiều chỗ đây. Đây là phía bên trái chúng ta dùng cái chỉ flexion chúng ta may lại, một đây là phía bên kia chúng ta dùng cái màng ngoại tim. Chúng ta thấy đây là cái màng ngoại tim chúng ta phủ lên. And you can see the muscle has just been pulled apart in the middle. Here's the left ventricular aspect of the septum. And here is the right ventricular aspect of the septum. And here is this lake between the two parts of the ventricle that represents the pulled apart muscle. Chúng ta thấy là cái vách nó bị xé toạc ra, cho nên chúng ta thấy đây là thất trái này, đây thất phải, cái chỗ này nó bị toát. That's parasternal short axis, and in parasternal long axis, you can see the entrance here, the lake here, and the exit into the right ventricle there. Chúng ta thấy là cái chỗ nó cái thảm màu nó qua đây là chúng ta thấy là thất trái này. And in the fourth chamber, you can see the left ventricular aspect of the muscle here is pulled apart, completely ruptured in this region. Chúng ta thấy là siêu âm qua thực quản. Here it is entering the right ventricle. So muscular traumatic rupture of muscular VSD. Đây là cái thông liên thất do cái vỡ do chấn thương. Now the last aspect is this posterior malalignment that occurs in association with interrupted aortic arch coarctation. Một cái thông liên thất nữa là thông liên thất mà nó có vách liên thất nó lệch sau. Thì cái này cái vách liên thất nó lệch sau thường cái vách lệch sau thường nó sẽ đi kèm với lại cái hẹp eo mạch chủ mà bắt buộc chúng ta phải để ý. We call this posterior malalignment, and you can see here's the septum, and this should normally have been in this line, but the septum is narrowed posteriorly and deviated. So the particular septal defect is here,
but because of this deviation, there is obstruction underneath the left ventricular outflow. Vậy thì cái nào là lệch sau? Lệch sau là cái vách này nó lệch sau. Ví dụ như hồi nãy chúng ta nói follow gì đó nó lệch ra phía trước. Còn cái này bây giờ cái vách này nó không lệch ra trước mà nó lệch ra phía sau. Chính vì nó lệch ra phía sau đó cho nên nó làm hẹp chỗ này và cái dòng máu đi qua đây sẽ ít. Chính vì lý do đó mà chúng ta biết sau đó nó sẽ có vấn đề của động mạch chủ. And there is the perfect echocardiographic description of this over here. Cái này là một cái siêu âm mà rất là tốt để ta nhớ, đó là cái vách liên thất lệch sau, cái thông liên thất, cái thể lệch sau là như thế nào. Looking from the left ventricle, you see this outlet septum narrowing the left ventricular outflow tract, and that's the rest of the VSD. Here is the echo showing the malalignment encroaching on the mitral valve. Đây chúng ta thấy cái lệch sau là chỗ này. Giống như là cái conus nó bị lệch sau, nó không có lệch ra phía trước. Okay. And again, from the apex, here the heart has been opened, and we're looking up at the apex of the ventricle. Chúng ta nhìn từ mỏ nhìn lên. And here's the deviated outlet septum, and this is the egress into the left ventricular outflow tract. Chúng ta thấy đây là cái lỗ thông liên thất nha, còn cái chỗ này là cái nó bị lệch sau, cái vách đây này. Thì sau đây là cái lỗ mà của cái đường thoát thất trái là đây. The importance again of this lesson is that the defect is not round, but it's circular. So if you're measuring only this diameter, it looks much more severely obstructed than if you look at it this way. Cái chỗ này á, chúng ta nếu chúng ta đo cái mặt cắt này thôi, chúng ta nói cái này nó bị hẹp dữ quá, nên chúng ta phải đo qua đây nữa để chúng ta đánh giá đúng cái mức độ hẹp của nó. The same heart that we've looked at before. Đây là cái tim mà chúng ta có cái siêu âm trước đó. And when the surgeon fixes this, he has to fix this by putting a patch across here. He doesn't even see this. If he has to repair this area, he has to come through a 5mm aortic valve and excise this muscle, okay, which becomes a hell of an operation. And so what we do in our institution is, if this diameter here is less than the patient's weight in kilograms, millimeters to kilograms, we operate, because that patient will not survive with the VSD closed. If it's more, we rather wait, close the VSD, know the patient's going to get subaortic stenosis and it's going to get worse, but let the patient grow in such an extent that we can operate through a bigger aorta to take out the outlet septum. Cái này tức là chúng ta thấy là khi mà chúng ta mở vá thông liên thất, thường là chúng ta sẽ đi vào cái nhĩ phải, chúng ta qua đây chúng ta vá. Thì nếu như ở phía bên này chắc chắn chúng ta không thể nào cắt được cái vách này, cho nên chúng ta phải đi từ động mạch chủ. Nhưng mà đứa trẻ nó rất là nhỏ, động mạch chủ nó chỉ có khoảng 5mm mà chúng điêu qua, chắc chắn chúng ta sẽ làm hỏng cái van như này. Cho nên cái cách tiếp cận ở bệnh viện của giáo sư là sao? Chúng ta đo cái kích thước này. Nếu như cái kích thước đó mà tính bằng mm mà nó nhỏ hơn số ký của bệnh nhân, thì khả năng nó sẽ bị hẹp rất là nhiều, cho nên chúng ta phải chấp nhận nguy cơ là chúng ta phải đi qua cái đường động mạch chủ để mà cắt nó. Còn nếu nhưng mà nó lớn hơn cái nặng của bệnh nhân, cái mm mình tính đó, nó lớn hơn cân nặng bệnh nhân, thì lúc đó mình chỉ vá phía bên này thôi và mình chờ. Và sau đó khi đứa trẻ nó lớn lên, dĩ nhiên cái động mạch chủ nó sẽ lớn lên, và khi nếu mà chỗ đó nó hẹp thì chúng ta mổ lại, chúng ta đi qua đường động mạch chủ, lúc đó chúng ta cắt cái đó nó an toàn hơn cho cái van động mạch chủ. Now the last defect I'm going to discuss is going to be doubly committed subarterial VSDs. Một cái thể thông liên thất nữa, đó là cái thông liên thất là doubly committed, hoặc là cái thông liên thất dưới đại động mạch. In San Francisco, I sit on the other side of the great rim of the Pacific Ocean, and you're on this side. And I call this defect the Pacific Rim VSD, because it's an Asian defect. They get it very highly in Japan. I don't know whether it's also common here. What percentage? See, in our group, it's under 5%. Okay. Cái thể thông liên thất này chúng ta biết là khi mà người phương Tây và người ta làm thì nó chỉ khoảng, ngay cả giáo sư cũng dạy nó dưới khoảng 5% thôi. Nhưng mà sau đó có một cái nghiên cứu của người Nhật, người ta tính là khoảng 30%, 35%. Và ở Việt Nam mình cũng vậy. Tức là cái người Việt Đông của mình thì cái thể thông liên thất này nó rất là cao.
Cho nên giáo sư nói là khi mà giáo sư dạy ở bên Mỹ thì thường nói lại là cái hệ thông minh thất của người châu Á. Okay, so here you can see the normal right ventricle, and as I mentioned, there is a freestanding right ventricular infundibulum, which is why you can do the Ross procedure and take this valve out. Chúng ta thấy một lần nữa chúng ta thấy là ở đây là cái van động mạch phổi nha. Ở đây nó có một khoảng tự do đây, cho nên nếu như chúng ta cắt làm phẫu thuật Ross, chúng ta Here sẽ is cắt the cái vùng này Y được. of septal band. You see the pulmonary valve and the aortic valve at different levels. Chúng ta thấy đây là cái van động mạch chủ In này. doubly committed VSD, the Cái van pulmonary valve and the aortic valves are at the same level. Khi mà cái mà nó gọi là doubly committed á, thì hai cái này nó không còn là cách nhau nữa mà nó quanh nó lại cùng trên một mặt phẳng. The essential feature of this ventricular septal defect is fibrous continuity between the pulmonary and the aortic valves. Cái quan trọng nhất của cái đặc trưng nhất mà để mà nói đây là doubly committed hay không á, là chúng ta sẽ ở đây nó có khoảng cách sơ này, có cơ ở đây, nhưng trong cái lỗ thông liên thất của doubly committed thì hai cái này nó có sơ mà nó liên tục với nhau. Here's the Đó là muscle quan of trọng nhất. Lanchisi with the Y of septal band, and here is the muscle of Lanchisi with the Y of septal band and the VSD cradled in the muscular arms of this septal band. Và như vậy chúng ta để cái chữ interest vào đây, chúng ta thấy là rõ ràng cái vùng này nó xa lên đây. Còn khi chúng ta để chữ y đây và chúng ta thấy rõ ràng là lỗ thông liên thất nó nằm ở cái vùng này, ngay chỗ cái đường trên cái bờ cơ đó. Okay, so here is a echo picture showing the pulmonary valve leaflets and the aortic valve leaflets juxtaposed next to each other. Chúng ta thấy là lỗ thông cái van động mạch phổi và van động mạch chủ này nó nằm trên cùng một mặt. And you can see this in long axis and short axis imaging. Here's long axis parasternal imaging. Cạnh nước trục dọc. I'll take the labels off for you now. Có một You can see pulmonary valve here and aortic valve. Chúng ta thấy rõ ràng cái van động mạch phổi này ngay bên đó, van động mạch phổi và van động chủ nó cùng trên một mặt phẳng luôn. And in short axis, you can see here goes the pulmonary artery here. Here's the pulmonary valve. And here is the aortic valve, again, in fibrous continuity, one with the other. Chúng ta thấy cái đây là van động mạch phổi nha. Đây là cái dây sơ này nó liên tục với lại cái dây sơ của van động mạch chủ. Đây là cái đặc trưng quan trọng nhất để chúng ta nói đó là doubly committed. Here is another picture showing this on a different patient. And you can see the pulmonary valve leaflets here. And you can see the base of the aortic valve leaflets here. So there's fibrous continuity. Đây là cái van động mạch phổi này, cái dây sơ van động mạch phổi đây là van động mạch chủ và cái này nó liên tục với nhau. Cái lỗ thông liên thất chúng ta gọi đó là thông liên thất dưới đại động mạch. And here is a subcostal oblique cut showing exactly this fibrous continuity with the VSD that we saw perimembranous down here is now outlet over there. Chúng ta thấy rõ ràng là với mặt cắt dưới cạnh nước mà chéo á, chúng ta thấy rõ ràng đây cái van động mạch phổi và van động mạch chủ nó có liên tục này, đó, nó liên tục ở chỗ này. I'm going to put this into play, and you'll see when we look at aorta and pulmonary artery, as we come down, we see the VSD, and as we keep coming down, the VSD disappears. So we know that the VSD is right underneath the aorta and pulmonary artery. Chúng ta đi từ đi cao xuống thấp, và khi chúng ta đi xuống thấp xí nữa thì chúng ta sẽ không thấy cái lỗ thông liên thất nữa. Now no VSD. Chính vì lý do đó mà chúng ta biết lỗ thông liên thất nó khá là cao ngay ở dưới hai động mạch chủ và động mạch phổi, động mạch chủ và động mạch phổi, do đó chúng ta gọi là thông liên thất doubly committed hoặc là dưới đại động mạch. See the membranous septum and the muscular inlet septum here. The VSD is over here. Okay. Now you see the VSD. Now you don't see the VSD. Chúng ta thấy từ trên xuống dưới chúng ta thấy và thông liên thất. VSD. Valves in continuity. Và không thấy cái lỗ thông liên thất nữa. So here's a quick summary on the short axis of the difference between perimembranous VSDs and doubly committed or supracrystal VSDs, if you want to call it like. Như vậy là chúng ta thấy cái đây cái trục ngắn chúng ta sẽ thấy khác cái sự phân biệt giữa cái thông liên thất dưới đại động mạch và thông liên thất quanh mặt. Parasternal short axis imaging. Here we're looking from below. We see the septal leaflet of the tricuspid valve. Đây là van anterior leaflet, mural leaflet, and septal leaflet over here. We see the septal leaflet
situated in continuity between the Đây là right cái lá and mắt của van ma đá non-conductor. liên tục của cái van động mạch chủ. So perimembranous VSDs are in this region. Cái thông linh thất quanh màng là chỗ này. So if you do an echo, you see the jet is coming. If this was a clock, it would be at about 10 o'clock. Nếu như mà chúng ta coi đây là đồng hồ thì chúng ta mà cắt cạnh nước trục áp thì cái luồng thông nó chạy về khoảng phía 10 giờ. The doubly committed defects are in this commissure here between the right and the left coronary cusp. There's the pulmonary cusp there. And so this defect would jet at about 2 o'clock. Và cái lỗ thông mà dưới đại động mạch đó, nó liên đến dưới đại động mạch đó là nó ở bên này. Cho nên cái luồng sinh nó sẽ chạy qua hướng 2 giờ. So you see how easy it is to tell them apart. Như vậy là trên cái hình này, trên siêu gương này chúng ta thấy rất là dễ để mà phân biệt. And of course, this leaflet has no support. Not only does the aortic leaflet have no support, pulmonary valve leaflet has no support either, because the defects occurring underneath both of them. Bởi vì cái lỗ thông liên thất này nằm ngay sát dưới hai van, Prolapse. dưới hai van động mạch chủ lẫn động mạch phổi, cho nên cái việc van động mạch chủ nó không có được nâng đỡ, cả cái van động mạch phổi không được nâng đỡ, cho nên cái van nó có thể bị sai. But the diastolic pressure on the aorta is about 5-6 times the diastolic pressure on the pulmonary valve. And so there's more tendency for the aortic valve to herniate than the pulmonary valve. Then here you can see from the Mayo Clinic, I got this picture showing the right coronary cusp of the aorta herniating into the VSD. And here is the echo showing that same thing here. And of course when you operate on them, the surgeon says it's a big VSD because the whole sinus of Valsalva has prolapsed into this structure there. And I'll take the labels off for you and I'll zoom in on this to show you this. And there you can see almost the sinus of Valsalva aneurysm. Okay? And there's just what's left of the VSD shunt. But because the cusp is herniated, there is now aortic insufficiency. Chúng ta biết là cái lỗ thông liên thất này nằm dưới cả hai van, thì hai van nó đều không được nâng đỡ, cho nên nó đều có khả năng sai. Tuy nhiên cái áp lực tâm trương của động mạch chủ nó lớn gấp khoảng 4 gấp 5 lần so với động mạch phổi. Do đó cái lá van bên động mạch chủ thì nó có khả năng nó dễ bị xa hơn. Chính vì lý do đó mà đây là cái bệnh phẩm từ Mayo Clinic, chúng ta thấy đây là cái lá vành phải của bệnh nhân này nó bị sai. Và chúng ta thấy ở đây toàn bộ gần như các xoang van xanh vai nó xa, nó gần như nó che xuống ở đây rất là nhỏ, nhưng thực tế là cái lỗ thông liên thất này nó rất là lớn, và vì nó bị xa cho nên chúng ta thấy ở đây nó có hở van động mạch chủ. Okay, so that's the end of this lecture. Đây là kết thúc cái bài thông liên thất. And we're going to take a short break. We're going to take a short break. We have to finish at 12 o'clock. Vì chúng ta phải ngừng 12 o'clock 12 giờ. finished, okay? Cho nên chúng ta chỉ có nghỉ một xíu thôi nhé.